Xin chào các bạn đã đến với kênh Cuộc Sống Quanh Ta. Hãy cùng mình khám phá những điều thú vị trong cuộc sống. Trước khi bắt đầu, các bạn hãy ủng hộ mình một lượt đăng ký kênh. Hành động tuy nhỏ với bạn nhưng lại vô cùng ý nghĩa với mình. Xin cảm ơn các bạn. Xin kính chào quý cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình sẽ đến thăm khu di tích lịch sử nhà tù Phú Lợi, tọa lạc trên đường 1 tháng 12, phường Phú Lợi, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương. Nơi đây đã được xếp hạng là di tích lịch sử quốc gia ngày 10 tháng 7 năm 1980. Ngày nay là nơi để cho người dân đến tham quan và tìm hiểu lịch sử, trở thành địa chỉ đỏ giáo dục truyền thống cách mạng cho các thế hệ hôm nay và muôn đời sau. Giờ mở cửa cho khách tham quan từ 8 giờ đến 16 giờ hàng ngày, kể cả ngày lễ Tết. Tại thời điểm mình tới tham quan, du khách hoàn toàn được miễn phí gửi xe và vé vào cổng. Nhà tù Phú Lợi do chế độ Ngô Đình Diệm và đế quốc Mỹ dựng lên năm 1957 để giam cầm các chiến sĩ cách mạng và những người Việt Nam yêu nước. Tại đây, vào ngày 1 tháng 12 năm 1958, Mỹ Diệm đã gây ra vụ đầu độc thương tâm đối với các tù nhân chính trị. Sự kiện này đã gây ra sự phẫn nộ đối với những người yêu chuộng hòa bình trên thế giới và làm dấy lên làn sóng đấu tranh của nhân dân Việt Nam giành độc lập tự do dân tộc. Nhà tù Phú Lợi là một chứng tích tố cáo tội ác của chiến tranh xâm lược. Vào thời Mỹ Diệm độc tài thống trị đất miền Nam, năm 1957, tại thôn Phú Lợi, chúng cho xây dựng trại giam kiên cố đặt tên là Trung tâm Cải Huấn. Đây thực chất là nơi đày đọa những người Việt Nam yêu nước. Nhà tù Phú Lợi thuộc hệ thống một trong 6 nhà tù lớn nhất miền Nam Việt Nam, gồm nhà tù Côn Đảo, nhà tù Phú Quốc, nhà tù Thủ Đức, nhà tù Chí Hòa, nhà lao Tân Hiệp và nhà tù Phú Lợi, do Mỹ Ngụy dựng lên để phục vụ cho quốc sách tố cộng diệt cộng nhằm bình định miền Nam Việt Nam. Từ khu căn cứ quân sự của Pháp Nhật để lại, Mỹ Ngụy đã cải tạo và mở rộng nơi đây thành trại giam chính trị với hệ thống các nhà giam được xây dựng kiên cố và quy mô, cơ sở vật chất được trang bị hiện đại. Nhà tù Phú Lợi từ một trại giam cấp tỉnh được nâng cấp thành trung tâm huấn chính quốc gia, một mô hình nhà tù kiểu mới và là nơi biểu hiện cụ thể nhất chương trình chinh phục trái tim và khối óc những chiến sĩ cộng sản và người yêu nước mà Mỹ Diệm thực hiện. Và bây giờ chúng ta sẽ vào phòng trưng bày để tham quan các mô hình, tư liệu hình ảnh hiện vật tái hiện lịch sử của nhà tù, như những dụng cụ tra tấn, phục dựng cảnh nhà tù và tù nhân bị đánh đập tra tấn. Tồn tại trong thời gian 7 năm, từ giữa năm 1957 đến ngày 10 tháng 4 năm 1964, nhưng nhà tù Phú Lợi thực sự đã trở thành địa ngục trần gian của những người yêu nước Việt Nam lúc bấy giờ. Chúng muốn diệt những người cộng sản, thi hành chính sách tố cộng diệt cộng, truy lùng bắt bớ giam cầm cán bộ đảng viên. Tù nhân từ các xứ về đây được chúng phân ra làm 4 loại. Loại A là cấp ủy viên, loại B là đảng viên thường, loại C là quần chúng cách mạng, loại D là tù nhân thường. Nếu tù chính trị không cải huấn được, chúng tiếp tục đày ra Côn Đảo hoặc tống về nhà giam Chí Hòa. Hòng khuất phục tù chính trị, giặc điên cuồng khủng bố với bao đòn tra tấn cả hiện đại lẫn thô sơ, nhưng những người tù cộng sản vẫn bảo vệ được khí tiết cách mạng. Để cải huấn cán bộ đảng, chúng ma mị giở trò, thêm nhiều kế mua chuộc, vừa chiêu dụ vừa ly gián. Biết bao chiến sĩ cách mạng sống đã vì dân, chết không rời đảng. Vào ngày 30 tháng 11 năm 1958, tại nhà tù Phú Lợi, Bình Dương, đã xảy ra một sự kiện đau thương, phản ánh sự vô nhân đạo của quân cướp nước và bè lũ bán nước. Giặc âm mưu đầu độc tù nhân. Chúng đã tẩm thuốc độc vào bánh mì rồi phân về các phòng giam.
Nhiều tù nhân đã bị trúng độc, rên la lăn lộn, giặc chở đi bệnh viện và hầu hết các tù nhân này đều mất tích. Và ngày sau đó, ngày mùng 1 tháng 12 năm 1958, tội ác của quân cướp nước lại thêm chồng chất khi hàng nghìn tù nhân lại tiếp tục bị trúng độc. Giặc tiếp tục mang đi thủ tiêu, hòng xóa hết dấu tích tội ác. Lũ giết người nhốt tù nhân vào các phòng giam, yêu cầu cử đại diện lên gặp thương lượng. Ngày mùng 2 tháng 12 năm 1958, giặc tập trung lực lượng các nơi về. Chúng vào các phòng giam và đàn áp đánh đập tù nhân, dùng lựu đạn cay, dùi cui thay cho thương lượng. Trong tình thế đó, những đảng viên trung kiên mưu trí và những cấp ủy gương mẫu kiên cường của ta đã chủ trương đòi giặc cứu chữa cho tù nhân và vạch trần tội ác. Các tù nhân đã phá nhà giam, chiếm đài phát thanh và tố cáo hành động độc ác. Sự kiện này được gọi là Phú Lợi căm thù. Đây là những tiếng kêu vang thấu trời cao của hơn nghìn tù nhân đã chết vì trúng độc, bị giặc đưa đi thủ tiêu mất xác. Những oan hồn căm phẫn biết về đâu. Mấy nghìn tù nhân còn sống sót trong thương tật, cuối cùng bị giặc đày đi Côn Đảo. Đến đầu năm 1964, giặc đóng cửa trại giam Phú Lợi, chuyển tù nhân đi nơi khác. Chúng muốn xóa hết dấu tích tội ác. Vào năm 1959, nhà thơ Tố Hữu đã có dịp đến thăm nhà tù Phú Lợi và chứng kiến sự tàn bạo của chế độ Mỹ Diệm, đặc biệt là vụ thảm sát ngày mùng 1 tháng 12 năm 1958. Tố Hữu đã xúc động nghẹn ngào, viết lên bài thơ Thù muôn đời muôn kiếp không tan. Trong đó có những câu thơ khắc khoải. Trong một ngày mồng 1 tháng 12, nào ai ngờ không có nữa ngày mai. Chúng tôi chết trong đêm dài tàn khốc, đứt ruột đứt gan, nắm cơm thuốc độc, tím xương do nanh nọc lũ đê hèn, trái tim hồng chết uất máu bầm đen. Những câu thơ này với hình ảnh đau thương và căm phẫn đã thể hiện rõ sự phẫn uất của nhà thơ trước tội ác của kẻ thù, đồng thời cũng là tiếng lòng chung của hàng triệu người Việt Nam yêu nước trước nỗi đau đồng bào ta bị sát hại. Nhà tù Phú Lợi với những hình phạt dã man trở thành biểu tượng của lòng dũng cảm và tinh thần bất khuất của những người chiến sĩ cách mạng. Trong bức thư gửi Thủ tướng Phạm Văn Đồng của Thủ tướng Cộng hòa Dân chủ Đức sang thăm Việt Nam năm 1959 có đoạn: Chúng tôi tin chắc rằng các lực lượng yêu nước ở miền Nam Việt Nam sẽ thắng, mặc dù chính quyền Ngô Đình Diệm thi hành chế độ khủng bố hèn hạ, bởi vì các lực lượng yêu nước ở miền Nam Việt Nam đấu tranh cho sự nghiệp chính đáng nhất, cao quý nhất của dân tộc. Nhà tù Phú Lợi là di tích lịch sử nổi bật của Bình Dương, là chứng tích đanh thép tố cáo tội ác tra tấn tàn bạo của Mỹ Diệm, đặc biệt là vụ đầu độc đau thương năm 1958, và đồng thời thể hiện rõ tinh thần đoàn kết, chiến đấu kiên cường của các tù nhân chiến sĩ cách mạng. Nơi đây được xem là biểu tượng của những hình thức tra tấn man dợ, vô nhân đạo, như tù nhân phải ăn cơm gạo thiêu, cá ươn, nước mắm có giòi, giam giữ tù nhân trong chuồng cọp xà lim tối tăm, tù nhân không được chữa trị khi bị bệnh, lao động khổ sai và hàng loạt nội quy hà khắc nhất. Xung quanh nhà tù là hệ thống tường rào bao phủ bằng kẽm gai và lưới điện ban đêm, cùng lô cốt canh gác nghiêm ngặt từng cổng ra vào. Đây là hình ảnh lô cốt trung tâm cao 10 mét, có 3 tầng để quan sát hoạt động của nhà tù, thường xuyên có một tiểu đội luân phiên canh gác. Và đây là một hình thức tra tấn tù nhân hết sức thương tâm tại nhà tù Phú Lợi. Lồng kẽm gai có hình tam giác
được đan bằng kẽm gai bao quanh, dùng để phơi nắng tra tấn tù nhân. Với diện tích chật hẹp, khi bị tra tấn, người tù buộc phải ngồi trong tư thế khom lưng, không được mặc áo. Thời gian phơi nắng kéo dài từ 5 đến 7 ngày. Và đây cũng là một hình thức giam giữ tù nhân hết sức dã man khắc nghiệt tại nhà tù Phú Lợi. Đó là hầm kẽm gai giam tập thể. Hầm được đào âm xuống lòng đất với độ sâu 0,8 m, chiều rộng 2,5 m, chiều dài 4 m. Ở dưới là cát, xung quanh láng bằng xi măng, phía trên đan kín bởi những lớp kẽm gai chằng chịt. Vào mùa nắng nóng, số lượng tù nhân bị giam giữ trong hầm có thể lên đến từ 15 đến 20 người. Khi bị giam giữ, tù nhân chỉ cần cử động sẽ bị kẽm gai đâm vào đầu. Đây cũng là một hình thức tra tấn phơi nắng tù nhân dưới trời nắng gay gắt. Thời gian tra tấn liên tục kéo dài từ 5 đến 7 ngày. Đây là dãy sàn nằm của phòng giam A, tức là phòng giam tù nhân cấp ủy viên. Ban đầu được làm bằng gỗ, sau vụ đầu độc năm 1958 được phục dựng lại bằng xi măng. Trong khuôn viên khu di tích hiện nay còn có tượng đồng cao 3,5 m do họa sĩ Diệp Minh Châu điêu khắc, dựng lên để tưởng niệm tinh thần đấu tranh bất khuất của các tù nhân, chiến sĩ cách mạng, ghi lại sự kiện đau thương trong vụ đầu độc Phú Lợi căm thù. Phòng giam C. Đây là một trong 9 phòng giam lớn tại nhà tù Phú Lợi. Giam giữ từ 300 đến 500 người, có lúc lên đến 700 người. Trong những năm đau thương đen tối, nhà tù Phú Lợi được ví là trường học cách mạng tiêu biểu, thể hiện tinh thần cách mạng kiên trung bất khuất và sáng tạo của cán bộ, chiến sĩ và những người yêu nước trong và ngoài nhà tù Phú Lợi. Đỉnh cao là vụ đấu tranh chống vụ đầu độc ngày 1 tháng 12 năm 1958. Mặc dù phải sống trong cảnh khắc nghiệt của chế độ lao tù, nhưng các tù nhân chính trị Phú Lợi vẫn giữ vững lòng kiên trung với Đảng và cách mạng, thể hiện vai trò của tổ chức Đảng Cộng sản trong việc lãnh đạo tù nhân, kiên quyết đấu tranh chống mọi âm mưu và tội ác của Mỹ Diệm, buộc Mỹ Diệm phải thực hiện các yêu sách của tù chính trị đề ra, tiến tới giải tán nhà tù. Phát huy tinh thần đoàn kết dân tộc, biến đau thương thành sức mạnh, cả nước thi đua lập thành tích hướng về Phú Lợi đau thương và miền Nam ruột thịt. Phòng kỷ luật là nơi giam giữ những tù nhân chính trị, phải sống trong điều kiện hết sức chật chội, bẩn thỉu, đói khát và bị đánh đập hành hạ hết sức dã man. Nhưng những tù nhân chính trị tại đây vẫn giữ vững được lòng trung kiên với Đảng và cách mạng. Ngày nay, khu di tích thu hút đông đảo du khách và những đoàn học sinh đến đây tham quan thực tế và nghe thuyết minh về lịch sử, đồng thời trở thành nơi giáo dục truyền thống yêu nước cho các thế hệ trẻ Việt Nam.